ra nhéo tai lôi đồ về, ăn đòn hoài nhưng mà mê thì vẫn mê. Chết cha thì sao gu mình xén thật. Rồi mình tự mày mò đi tìm thầy học nhạc, học hát, học nhảy. Hello, bonjour, tên tôi là Leon, đến từ New York City. Tôi là đạo diễn của bộ phim Sông Lang. Cái tình yêu với cải lương của Leon có lẽ là nó bắt đầu từ khi mà mới ra đời rồi. Khoảng 5-6 tuổi, mình nhớ cải lương ở chiếu trên TV, Kiều Nguyệt Nga với Bạch Tuyết. Em ơi đừng hoảng sợ, phải vươn lên để thoát kiếp tôi đòi. Trời ơi, biết đến chừng nào. Mình nhớ là mẹ bắt phải đi ngủ sớm, phải tắt đi và mình muốn là chỉ muốn thức thêm một tí xíu nữa. Và từ đó trở đi, cho dù bị gia đình rất là cấm cản, nhưng mà cái tình yêu cho cải lương nó lại càng mãnh liệt hơn. Khi mà rất là nhiều lúc đi tập gym hay là đi trên subway hay là dắt chó đi buổi sáng, Leon nghe cải lương. Có thể là nó chỉ là một cái thói quen, nhưng mà có một cái gì đó mình cảm thấy rất là quen thuộc và gần gũi. Nghệ thuật cải lương nó có một cái đặc biệt, nó khác với nhạc kịch và opera. Đó là họ chỉ có bao nhiêu bài bản và mỗi bài bản được dùng cho mỗi tình huống của vở diễn, vui, buồn, hỉ, nộ, ái, ố. Với nhạc kịch, với opera thì mỗi vở diễn, phần âm nhạc được viết hoàn toàn mới. Còn với cải lương họ dùng những cái điệu âm nhạc, những cái bài bản đã có sẵn rồi và họ chỉ thay cái lời ca thôi. Nhưng mà qua cái đấy khán giả vẫn không chán. Từng tình huống thì nó có nhiều cái điệu nhạc khác nhau. Ví dụ như là tình tứ giữa một cặp uyên ương thì nó có cái bản Sương Chiều. Mỹ Châu, nàng hãy nhìn kia, tiết cuối xuân trời quang gió nhẹ. Hoặc là khi mà người ta đối đáp thì có sàng xê. Không thà là phụ dương giết con đi, chứ đừng bắt con gây cảnh tàn nát chia ly, đem gió ngựa phiên ngung bão tàn gieo tàn tóc. Đó chính là những cái điều mà Leon cảm thấy rất là thú vị về bộ môn cải lương. Contra tiếng Việt hồi đó, cái tuổi của Leon thì gọi là Hai Anh Em, là một trong những cái trò game mà thịnh hành nhất. Mình nhớ là mình cũng không biết là tốn hết bao nhiêu tiền để mà đi ra những cái tiệm Nintendo để mà gọi là nướng hết tiền vô đấy, và không biết bao nhiêu lần mẹ phải ra nhéo tai lôi đồ về và mẹ phải trả tiền giùm. Tại sao mà dám chơi thiếu, nghĩa là chơi bằng credit, ăn đòn hoài nhưng mà mê thì vẫn mê. Khi mà 13 tuổi thì Leon cùng gia đình đi định cư ở California. Và đây là một cái thời gian mà cảm thấy như mình phản bội cải lương một thời gian. Là vì mình hiểu rằng thứ nhất là mình không thể trở thành kép cải lương ở đất Mỹ. Và sau đó mình tìm được một cái đam mê mới, đó là nhạc kịch. Và để mà đến được với nhạc kịch, muốn thành công nhạc kịch thì mình phải thứ nhất, điều đầu tiên là phải giỏi tiếng Anh. Và mình không thể giỏi tiếng Anh nếu mình suốt ngày mình cứ nghe cải lương. Mình cần phải trau dồi, mình cần phải tiếp cận với những cái gì đó mà nó luôn luôn giúp cho mình practice tiếng Anh. Thì mình xem những cái chương trình TV giống như là Saved by the Bells, Full House, Seinfeld. Đó là những cái chương trình TV mà chiếu hàng tuần trên TV mà trẻ con Mỹ ai cũng xem. Cái cuộc gặp gỡ mà nó thay đổi cuộc đời, cái hướng đi của mình, đó là cái sự gặp gỡ Charlie Nguyễn, đạo diễn Charlie Nguyễn ở Cali, trong một cái cuộc tình cờ mẹ Leon đọc trên một tờ báo người Việt và thấy có một cái nhóm làm phim gọi là Cinema Pictures và họ đang làm bộ phim Thời Hùng Vương 18.
Thì mẹ Leon bảo là bây giờ mùa hè con không có gì để làm, con có muốn tham gia vào cái nhóm này không? Xong rồi đưa Leon tới nhà anh Charlie và giới thiệu là đây là con tôi và nó muốn tham gia nghệ thuật gì đấy. Thật ra mình chưa có một cái định nghĩa gì về thích về phim ảnh cả. Chính Charlie là người đã khơi dậy cho mình cái hứng thú về điện ảnh. Leon thích nhất của Wong Kar-wai đó là Ashes of Time, các bụi thời gian. 我好想知道俾人中意嘅感覺係點樣，結果我傷害咗好多人。我一直都以為你哋會喺埋一齊，點解你唔嫁俾佢？佢都冇話過中意我。有啲嘢唔一定要講出口嘅。我就需要佢講一句説話啫嘛，但佢唔肯講。 Vì đây là bộ phim đầu tiên của Wong Kar-wai mà Leon được xem ở trên màn ảnh của rạp Thủ Đô ở Orange County, đi cùng với Charlie. Lúc đó thì mình chưa biết Wong Kar-wai là gì, mình hồi đó cũng khoảng 15-16 tuổi thôi. Đối với một đứa con nít 15 tuổi, có lẽ là xem sẽ rất là khó hiểu, tại vì nó không có theo một cái trình tự cấu trúc kịch bản, và cũng không có những cái điều mà hấp dẫn của một bộ phim bình thường. Vậy mà mình vẫn nhớ, cho dù lúc đó mình không hiểu vì sao mình thích cái bộ phim đấy, nhưng mà mình không có thể rời mắt khỏi những cái nhân vật, những cái lời thoại, những cái âm nhạc, những cái hình ảnh của bộ phim. Đối với những bộ phim khác của Wong Kar-wai, bộ phim này là bộ phim nó mang lại cho mình nhiều ấn tượng nhất. Có lẽ là vì cái first impression nó bao giờ nó cũng là một cái mạnh nhất và nó là long lasting nhất đối với mình. Ở nhà Charlie mình vô tình mình kiếm được một cái cuốn băng video The Making of Miss Saigon. Đó là cái bước đầu tiên mà mình phát hiện ra nhạc kịch là cái gì. Ông nói wow, đây là cái niềm đam mê mới của mình. Mình xác định ngay that's what I want to do. That's gonna be my career. That's my new career. That's what I have to get there. Rồi mình tự mày mò đi tìm thầy học nhạc, học hát, học nhảy. Sau đó khoảng 1 năm, 2 năm thì cái company Miss Saigon đó họ có một cái open audition ở Los Angeles. Thì mình mới 16 tuổi để audition cho cái buổi đó, thì mình chọn một cái bài hát Stars của Javert hát ở trong vở Les Miserables. Out in the darkness, a fugitive running. Thì đó là một cái bài hát chậm. Thì mình hát xong thì họ nói ok, bây giờ bạn có một cái up tempo nào không? Thì họ muốn nghe bài nhanh. Thì mình chả hiểu, mình chả biết là thế nào là up tempo, mình không có chuẩn bị gì cả. Thế mình mới bảo là không, nhưng mà tôi có thể hát bài này nhanh hơn. Họ tất cả là mọi người cười. Cái người diễn viên mà cho mình khi nghĩ đến nhạc kịch là nó tạo ra một ấn tượng riêng cho bản thân Leon, đó là Lea Salonga. Là người đầu tiên, người châu Á, một nghệ sĩ châu Á mà đã coi như là mở cửa cho tất cả một thế hệ mới của nghệ sĩ châu Á, Asian American đến với nhạc kịch. Cô ta là cái hình ảnh nhân vật châu Á đầu tiên mà Leon được thấy ở trên TV lúc 15 tuổi. Cuốn sách mà có cái impact đối với Leon đó là cuốn Con voi xa rừng. Cuốn sách này đã được sử dụng, đã được đưa vào bộ phim Sông Lam. Và cái cuốn sách mà sử dụng trong phim Sông Lam chính là cái cuốn sách mà mẹ Leon đã cất công để mang từ Việt Nam qua 30 năm trước và bỏ trong một cái túi ni lông giữ gìn cẩn thận. Cuốn sách này nói về một cái đàn voi. Những cái đàn voi này đi di tản vì rừng Trường Sơn đã bị tàn phá bởi bom đạn thời chiến tranh và những con voi này phải đi tìm một cái khu rừng tươi xanh khác để mà sinh sống. Leon tìm được cái cuốn sách này 30 năm sau và khi dở những cái trang sách đó ra, Leon lập tức bắn trở về quá khứ là một đứa trẻ 7-8 tuổi đọc cái cuốn sách này và
khóc như mưa. Cách gọi đại chúng là nhạc sến hoặc là nhạc trữ tình bolero, hiện giờ là cái từ mới bây giờ. Nhưng mà mình gọi nhạc sến với một cái sự thương yêu chứ không phải là sự đánh giá nhìn xuống. Đây là cái dòng nhạc mà luôn luôn kể chuyện, nó giống như là country music của nước Mỹ, là một cái dòng nhạc nó dùng những cái câu chuyện, những cái từ ngữ rất là quen thuộc. Hồi nhỏ mà trong gia đình mà Leon nhớ là có một lần Leon có những cái bài hát mà con nít hồi đó hay có cái màn mà viết bài hát vào cuốn sách ấy. Mình viết bài Lan và Điệp 1, 2, 3. Kể người nghe đời Lan và Điệp một chuyện tình cay đắng. Lúc tuổi còn thơ, tôi vẫn thường mộng mơ đêm viết thành bài ca. Thì nhớ là có mấy đứa bạn nó chọc quá trời, nó trời ơi cái này sến quá, mày phải viết nhạc Phạm Duy hoặc là nhạc Trịnh Công Sơn hoặc là Trần Thiện Thanh hay cái gì đấy. Nó chết cha để sao gu mình sến thật. Nhưng mà sau này bây giờ mình nhìn lại, mình thấy nó rất là tuyệt vời. Nó kể chuyện 3 bài là kể được ra một hoàn chỉnh cái câu chuyện của một cái cặp đôi uyên ương, giống như là Lương Sơn Bá Trúc Anh Đài. Đây là Tony Maria của Việt Nam, của Romeo Juliet của Việt Nam. Qua cái bài hát này mình hiểu được cái câu chuyện, cái tình cảm của hai nhân vật này, nó rất là tuyệt vời. Thì mình mới thấy ra rằng để mà yêu một cái gì đấy, mình bắt buộc phải hiểu nó. Vì không hiểu, mình rất là dễ đánh giá và đánh giá tiêu cực. Call Me By Your Name là một trong những cái cuốn sách mà Leon đọc gần đây. Trước khi xem cái bộ phim, Leon đọc cái cuốn sách này trong vòng 3 ngày, không đặt cuốn sách xuống được. Một trong những cái điều mà làm cho mình thích cái cuốn sách này đó là cái cách diễn tả những cái cảm giác mà tác giả đã able to diễn tả của cái nhân vật mà yêu thầm một người nào khác. Những cái nỗi hân hoan, rồi nơm nớp lo sợ, rồi ghen tuông, rồi giận dỗi gì đó. Họ tả quá tuyệt vời, và từng chữ, từng cái cảm giác tác giả tả trong đấy, mình cảm giác như là họ đã đọc được, họ đã hiểu được. Hi Leon, I hope you're doing good. My name is Anisha. Oh, she's beautiful. As a foreigner, a Vietnamese person coming in the USA, how challenging was it to adapt and build a successful career in a country that you're not familiar? Hi Anisha, thank you so much for your question. Living from job to job as a performer, it's already a challenge for any performers. Of course, you know, time that to 100 when you an immigrant. Their decisions making is solely based on how you look. You know, is he Asian enough, masculine enough, too feminine, too much accent, not enough accent? But things are changing. You know, there's a new wave of Asian cinema, Asian performers. I always try to write story about Vietnam, about Vietnamese characters, and giving opportunities to Vietnamese performers and artists, and connect with as many Vietnamese artists around the world as possible. With that said, I hope you're gonna get to meet in person very soon.